Khám phá bí ẩn kỳ này, NASA phát hiện lỗ hổng bí ẩn trên bầu trời Bắc Cực mỗi ngày xuất hiện một lần. Các tin nóng đáng chú ý, Nhật Mỹ căng thẳng sau sự cố nghiêm trọng của tiêm kích F-16. Hàng trăm tháp viễn thông bị phe đối lập Myanmar tấn công phá hủy. Tình báo Mỹ phát giác Nga lên kế hoạch tấn công Ukraine. Những bài nhạc rock vang lên trong lễ tạm biệt Thủ tướng Đức. Chủng Omicron thúc đẩy làn sóng dịch thứ tư ở Nam Phi, ca nhiễm tăng vọt. Cánh phóng viên lo ngại khi Tổng thống Biden ho đến khàn giọng. Hết động đất lại tới lũ lụt tàn phá Peru. Máy bay trượt khỏi đường băng đóng tuyết ở Latvia. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Mở đầu bản tin hôm nay, hãy cùng theo chân NASA tìm hiểu về lỗ hổng bí ẩn trên bầu trời Bắc Cực. Theo báo Anh Daily Star, NASA đang muốn tìm hiểu về hiện tượng bất thường ở khí quyển của trái đất, cụ thể là ở nơi cách Bắc Cực 250 dặm. Tại đó có một lỗ hổng, nói chính xác hơn là một khoảng trống hình dạng đường hầm, mở ra một vùng từ trường mỗi ngày một lần. Hiện tượng này chỉ có thể quan sát vào giữa trưa theo giờ địa phương khi mặt trời lên tới đỉnh. Dù hiện tượng này không có gì nghiêm trọng, nhưng vùng từ trường ở Bắc Cực đã ngăn cản các phân tử chạm tới trái đất và trong tương lai có thể ảnh hưởng các vệ tinh cũng như tàu du hành vũ trụ. Các nhà khoa học NASA phát hiện lỗ hổng này cũng nhận thấy rằng hiện tượng lạ đã ảnh hưởng đến tín hiệu radio và GPS của khu vực. NASA cho biết đang nỗ lực tìm hiểu vì sao lỗ đen nói trên lại xuất hiện và nó có tác động gì nữa. Hiện cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ đã phóng rocket Sirius 2 từ Na Uy vào hôm thứ Ba, ngày 30 tháng 11 để hy vọng làm rõ sự việc. Mark Conder, người chịu trách nhiệm chính cuộc điều tra và là nhà vật lý tại Đại học Alaska Fairbanks cho biết, ở khoảng cách 250 dặm phía trên bề mặt trái đất, các phi thuyền cảm thấy lực kéo mạnh hơn, giống như chúng gặp phải gời giảm tốc. NASA đặt giả thuyết rằng lỗ hổng ở Bắc Cực có liên quan đến hiệu ứng điện từ xảy ra trong tầng điện ly. Tầng này nằm tại lớp trên của bầu khí quyển trái đất, chịu tác động lớn bởi bức xạ sóng ngắn của mặt trời. Theo NASA, lỗ hổng ở Bắc Cực có thể gây ảnh hưởng xấu tới từ trường ở cực Bắc trái đất. Vùng từ trường này có tác dụng ngăn chặn các dòng hạt tích điện có hại từ mặt trời, bảo vệ sự sống ở trái đất. Hiện giờ mặt trời đang hoạt động mạnh mẽ hơn, NASA hy vọng nghiên cứu của họ sẽ sớm có tiến triển. Tiếp tục với các tin tức nóng trên thế giới, trong tuần này, một sự cố nghiêm trọng liên quan đến tiêm kích F-16 của Mỹ ở Nhật lại đang khiến hai nước nảy sinh căng thẳng. Thị trưởng một thị trấn ở Đông Bắc Nhật Bản đã yêu cầu Bộ trưởng Quốc phòng Nobuo Kishi đề nghị quân đội Mỹ ngừng phiên huấn luyện tiêm kích F-16. Trước đó vào chiều thứ Ba, một chiếc F-16 cất cánh từ căn cứ không quân Misawa ở tỉnh Amori đã đổ 2 bình nhiên liệu rồi hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay thương mại Amori. Một trong 2 bình nhiên liệu được tìm thấy gần khu dân cư ở thị trấn Fukaura, chiếc còn lại được phát hiện trên núi cách đó 800 m vào trưa thứ Năm. Quân đội Mỹ đã đình chỉ mọi chuyến bay trong đợt huấn luyện F-16 thuộc căn cứ Misawa, tuy nhiên đã nối lại việc này từ thứ Năm. Trong khi đó, thị trưởng Yoshita Mitsuru của thị trấn Fukaura đã gặp người đứng đầu cơ quan Tohoku của Bộ Quốc phòng vào hôm thứ Sáu. Thị trưởng nói cực kỳ đáng tiếc khi việc huấn luyện được khôi phục, trong khi quân đội Mỹ chưa giải thích làm cách nào để đảm bảo an toàn trong tương lai. Phía cơ quan phòng vệ Nhật Bản cho biết sẽ yêu cầu lại quân đội Mỹ giải thích nguyên nhân sự cố và các vấn đề liên quan. Quân đội Mỹ khẳng định đã kiểm tra toàn bộ động cơ và bình chứa dầu, cũng như phi công đã có kinh nghiệm xử lý sự cố khẩn cấp trước khi nối lại hoạt động huấn luyện của phi đội tiêm kích F-16. Bộ trưởng Quốc phòng Nobuo Kishi vào hôm thứ Sáu cũng bày tỏ lo ngại trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Lloyd Austin. Ông Kishi kêu gọi người đứng đầu Lầu Năm Góc chấn chỉnh vấn đề an toàn của các tiêm kích Mỹ. Hơn 400 tháp viễn thông của chính quyền quân sự Myanmar đã bị phe đối lập phá hủy, theo truyền thông nhà nước đưa tin vào hôm thứ Sáu. Họ nói các vụ tấn công vào nhà mạng viễn thông đã khiến khách hàng gặp sự cố diện rộng. Cụ thể, tờ báo Ánh sáng Toàn cầu mới, cơ quan ngôn luận của chính quyền quân sự, tuyên bố việc đốt phá trạm viễn thông là hành động cố ý phá hoại. Trước đó, quân đội Myanmar đã cắt Internet tại nhiều khu vực để làm gián đoạn các cuộc biểu tình và đình công. Hiện 88% trong số 409 tháp viễn thông thuộc sở hữu của Mytel đã bị phá hoại. Mytel là công ty do quân đội kiểm soát một phần. Truyền thông nhà nước Myanmar cho biết những kẻ cực đoan đã tàn phá sự phát triển của tương lai đất nước và làm tổn hại bộ máy quản lý của chính quyền. Các nhóm phiến quân liên kết với chính quyền song song tự xưng ở Myanmar đã thừa nhận trách nhiệm phá hủy các tháp viễn thông. Tuy nhiên cũng cáo buộc ngược phái quân đội đã cài cắm chất nổ ở một số cơ sở vật chất. Vào tháng 9, công ty Mytel cho biết khoảng 700.000 người Myanmar mất kết nối Internet do các vụ tấn công trạm viễn thông.
Kể từ sau đảo chính, lực lượng an ninh Myanmar đã gây tử vong cho 1.300 người và bắt giữ hàng ngàn người khác để đàn áp biểu tình, theo Hiệp hội Tù nhân Chính trị cho biết. Mới đây, tờ The Washington Post đăng tin, tình báo Mỹ phát hiện Nga thực sự đang lên kế hoạch tấn công vũ trang vào Ukraine, sớm nhất là vào đầu năm 2022. Ước tính Moscow sẽ điều động khoảng 175.000 quân cho cuộc đột kích này. Hiện có khoảng một nửa trong số đó đã được triển khai khắp biên giới giữa Nga và Ukraine. Theo đó, Moscow sẽ huy động 100 tiểu đoàn chiến lược cùng thiết giáp, pháo binh và nhiều khí tài khác. Các quan chức tình báo Mỹ cũng cho biết chính quyền Tổng thống Vladimir Putin đang thực hiện chiến dịch truyền thông bôi nhọ Ukraine và NATO. Trong khi đó, các quan chức Kiev cũng cảnh báo rằng Moscow có thể xâm lược nước này vào tháng tới. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov nói với các nhà lập pháp rằng quân số Nga gần Ukraine và Crimea do Nga sáp nhập ước tính khoảng 94.300 người và cảnh báo cuộc tấn công quy mô lớn có thể nổ ra vào tháng Giêng năm sau. Trước thông tin này, hôm 3 tháng 12, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông rất lo ngại những hành động khiêu khích của Nga và cam kết sẽ không ngồi yên để Moscow thẳng đường đe dọa chủ quyền Kiev. Chúng tôi đã nhận thấy những động thái đáng ngờ của Moscow từ lâu. Hiện tôi kỳ vọng sẽ sớm có cuộc thảo luận với ông Putin để giải quyết mọi mâu thuẫn. Tổng thống Mỹ nói và cho rằng người đồng cấp Nga chẳng khác nào đang chơi một ván bài đầy rủi ro khi quyết định tấn công Ukraine. Ông chủ Nhà Trắng cho biết chính quyền của ông đang đưa ra các sáng kiến mới để ngăn chặn cuộc xâm lược của Nga. Trong khi đó, giới chức Hoa Kỳ nhận định quân đội Ukraine ngày nay đã được trang bị khí tài và binh lực mạnh mẽ hơn nhiều so với những năm trước, nên Moscow sẽ rất nhọc nhằn nếu phát động cuộc chiến. Ngoài ra, dù thắng hay thua thì Nga cũng sẽ bị phương Tây áp đặt các lệnh trừng phạt, yếu tố chắc chắn sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng cho nền kinh tế nước này. Quân đội Đức ngày 2 tháng 12 đã vinh danh bà Angela Merkel với các nghi lễ cao nhất dành cho người dân nước này. Nghi thức này được cử hành trong các lễ kỷ niệm các quốc gia hoặc nghi lễ trọng thể của công chúng để tôn vinh những người xuất sắc có mặt tại sự kiện này. Vừa qua, quân đội chơi nhạc rock với một số bài hát do đích thân bà Merkel lựa chọn. Trong đó có bài hát nổi tiếng vào thập niên 1960 với ca từ có đoạn viết "Tôi không thể bằng lòng, không thể làm được, tôi vẫn muốn chiến thắng". Trong khi đó, một ca khúc khác vào thập niên 60 có tựa đề "Những đóa hoa hồng là cơn mưa cho tôi" dường như thể hiện tham vọng thời trẻ của bà Merkel, theo Reuters nhìn nhận. Tờ Pigen lại nhận định bài hát có thể là lời gợi ý về tương lai của bà Merkel sau khi thôi giữ chức thủ tướng, với phần lời có đoạn "Hãy để cơn mưa hoa hồng đổ xuống vì em, để em gặp những điều kỳ diệu mới, để em bắt đầu điều mới mẻ từ những thứ cũ kỹ". Bản nhạc rock nổi tiếng Người đã quên phim màu cũng được bà Merkel lựa chọn. Bài hát lần đầu được trình diễn bởi nghệ sĩ Nina Hagen ở Đông Đức, gắn với khu vực bầu cử của bà đầm thép trước khi vươn lên lãnh đạo nền kinh tế hùng mạnh nhất châu Âu. Báo chí Đức đánh giá những bài hát bà Merkel chọn phản ánh năng lực truyền tải thông điệp bằng cử chỉ thay vì lời nói. Bà Merkel, 67 tuổi, để lại một khoảng trống khó lấp đầy. Bà đã lèo lái nước Đức và châu Âu qua nhiều cuộc khủng hoảng và là một nhà vô địch của dân chủ tự do trong một thế giới chứng kiến sự lên ngôi của chủ nghĩa độc tài. Những ý kiến chỉ trích cho rằng bà Merkel quản lý, kiềm chế thay vì giải quyết triệt để vấn đề, khiến cho người kế nhiệm bà phải đứng trước nhiều quyết định khó khăn ở nhiều mặt trận khác nhau. Chuyển sang một số tin tức về dịch Covid-19, hiện Nam Phi đang gồng mình ứng phó làn sóng dịch thứ tư với ca mắc biến chủng Omicron được phát hiện ở 7 trên 9 tỉnh của đất nước, theo Bộ Y tế cho biết ngày 3 tháng 12. Omicron được phát hiện lần đầu ở miền Nam châu Phi vào tháng trước, khiến các chính phủ trên khắp mọi châu lục vội vàng hạn chế nhập cảnh. Bộ Y tế Nam Phi cho biết biến chủng mới hiện không gây ra nhiều ca tử vong và có thể được kiểm soát. Bộ trưởng Y tế Gil Fala cho biết, họ cảnh báo chúng tôi biến chủng mới dễ lây nhiễm hơn, nhưng hiện giờ chúng tôi thấy Omicron ít gây ra triệu chứng nghiêm trọng. Chúng tôi thấy rõ điều này khi bước vào làn sóng dịch thứ tư. Ông Fala kêu gọi người dân Nam Phi tiêm phòng đầy đủ. Có như vậy, đất nước sẽ xoay sở thoát được làn sóng dịch này mà không cần phong tỏa nghiêm ngặt vào Giáng sinh. Tuy nhiên, nhà dịch tễ hàng đầu Nam Phi, Miserum nói rằng đất nước đang chứng kiến số ca nhiễm tăng cao chưa từng có tiền lệ do biến chủng Omicron. Trong khi đó, hôm 3 tháng 12, Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm của Nam Phi đã cảnh báo những người đã nhiễm COVID-19 và được chữa khỏi vẫn có khả năng tái nhiễm siêu biến thể Omicron và cho biết nước này đã ghi nhận nhiều trường hợp tái nhiễm như vậy. Được biết, ở những biến thể virus khác như Delta, tỷ lệ tái nhiễm lại không cao. Nhà nghiên cứu từ Đại học Witwatersrand cho biết, thật sai lầm nếu nghĩ rằng kháng thể chống lại Delta sẽ vô hiệu hóa cả Omicron. Tuy nhiên, chúng tôi tin rằng vaccine vẫn sẽ bảo vệ bệnh nhân khỏi tình trạng chuyển nặng. Phát hiện trên được một nhóm nghiên cứu Nam Phi công bố vào hôm 2 tháng 12 và chưa được đánh giá khoa học. Các nhà nghiên cứu cho rằng thời gian tái nhiễm có thể chứng minh phần nào Omicron có khả năng chống lại hệ miễn dịch.
Tiến sĩ Mike Ryan, người đứng đầu chương trình sức khỏe khẩn cấp của WHO cho biết các trường hợp tái nhiễm có thể diễn ra ở mức độ nhẹ. Reuters cho biết Tổng thống Joe Biden hôm 3 tháng 12 đã ho rất nhiều sau bài phát biểu về kinh tế Mỹ. Các phóng viên đã hỏi liệu Tổng thống có cảm thấy ổn vì ông ho và bị khản giọng. Đáp lại, ông Biden cho biết, tôi ổn và làm xét nghiệm COVID-19 mỗi ngày. Nhà lãnh đạo 79 tuổi nói thêm, ông có lẽ chỉ bị cảm, lây từ đứa cháu trai 1 tuổi rưỡi của mình. Bác sĩ Nhà Trắng Kevin O'Connor sau đó công bố thư xác nhận ông Biden nhiễm cảm cúm. Tổng thống Biden bị nghẹt mũi nhiều hơn trong tuần này, ông ấy bị khản giọng. Trích lá thư của bác sĩ, nói thêm rằng Tổng thống đã được xét nghiệm COVID-19 3 lần trong tuần này. Hôm 3 tháng 12, các nhà chức trách Nhật Bản đã dập tắt mọi đồn đoán đang lan truyền khắp mạng xã hội Twitter rằng núi Phú Sĩ có thể phun trào trở lại. Nỗi lo ngại trên dấy lên sau khi khu vực gần núi Phú Sĩ, cách thủ đô Tokyo 100 km về phía Tây, xảy ra trận động đất mạnh 4,8 độ Richter vào lúc 6 giờ 37 phút sáng theo giờ địa phương. Hiện vẫn chưa có thông tin về số người thương vong hay thiệt hại lớn về tài sản. Hashtag núi Phú Sĩ phun trào bằng tiếng Nhật đã phủ sóng khắp Twitter. Một người dùng trang mạng xã hội này đăng dùng trạng thái Tokyo sẽ gặp rắc rối thật sự nếu núi Phú Sĩ phun trào. Trong khi dịch bệnh vẫn đang tiếp diễn, chúng ta có thể chạy trốn đến đâu? Theo CNA, ngọn núi lửa biểu tượng của xứ sở mặt trời mọc đã phun trào lần cuối cách đây hơn 300 năm. Nó vẫn đang hoạt động nên vẫn gây ra vài trăm cơn chấn động mỗi tháng. Năm ngoái, một ủy ban của chính phủ Nhật Bản cảnh báo bất kỳ vụ phun trào lớn nào cũng sẽ tạo ra nhiều tro bụi ở Tokyo, đến mức mạng lưới giao thông gồm tàu hỏa và đường cao tốc ở khu vực này sẽ bị tê liệt trong 3 giờ. Tuy nhiên, cơ quan khí tượng Nhật Bản mới đây đã trấn an người dân rằng hiện không có dữ liệu nào cho thấy khả năng núi Phú Sĩ sắp phun trào. Một quan chức của cơ quan phát biểu trước báo giới, theo dữ liệu quan sát núi Phú Sĩ mà chúng tôi thu thập được, không thấy có dấu hiệu bất thường nào cho thấy mối liên hệ giữa trận động đất vừa qua với một vụ phun trào núi lửa. Chỉ 5 ngày sau trận động đất 7,5 độ làm rung chuyển miền Bắc Peru, người dân tỉnh Ucupama lại trải qua thảm cảnh lũ lụt. Với sự giúp đỡ cảnh sát, người dân dọn nhanh đồ đạc trong nhà, băng qua con đường ngập bùn để di tản vào ngày 3 tháng 12. Dòng sông Ucupama đã dâng nước lên cao vào ngày hôm trước, nhấn chìm các tuyến đường và gây ra lở bùn ở một số khu vực. Tỉnh trưởng Alan Carkia đã đến thị sát hôm thứ Sáu trên trực thăng của cảnh sát. Ông cho biết, chúng tôi nỗ lực cứu trợ nhưng đường đi tới địa phương đã bị chia cắt nhiều ngày. Cuối cùng phải dùng trực thăng để hỗ trợ thức ăn cho người địa phương. Nhiều người đã mất sạch mọi thứ. Video được chia sẻ trên mạng xã hội hôm thứ Sáu cho thấy khoảnh khắc một chiếc máy bay hạ cánh xuống sân bay Riga ở Latvia, chệch khỏi đường băng phủ đầu tuyết. Các cảnh quay khác cho thấy các nhân viên cứu hỏa đang xúc tuyết trên đường băng gần chiếc máy bay Air Baltic A220 vừa hạ cánh và một chiếc xe buýt đang chờ hành khách xuống máy bay. Ngoại trưởng Latvia Edgar Rinkovic, người có vẻ là một hành khách trên chuyến bay, đã gửi lời cảm ơn tới phi hành đoàn và các dịch vụ khẩn cấp của Air Baltic trong một tuyên bố trên Twitter, nói thêm rằng không có gì nghiêm trọng. Hiện chưa rõ vụ việc có khiến ai bị thương hay không. Chuyến bay đi từ thủ đô Thụy Điển đến Riga, một điểm trung chuyển trên hành trình tới New York. Một nhân viên cảnh sát giao thông bang Idaho của Mỹ đã phản ứng xuất thần, nhảy qua dải phân cách trong khoảnh khắc nguy hiểm khi chiếc xe điên mất lái trên tuyến đường đông đúc vào ngày 1 tháng 12. Theo video mà Reuters có được, viên cảnh sát mặc áo bảo hộ màu vàng sáng đứng gần một chiếc xe bị xẹp lốp trên đường 10 dặm. Khi tài xế đang ngó nghiêng quanh mình, bất thình lình một xe tải màu trắng nhỏ tông trực diện vào chiếc xe đang đổ phía trước. Cảnh sát cùng người đàn ông đã nhanh chóng nhảy qua dải phân cách để tránh bị tông trúng. Tài xế xe tải gây ra vụ tông 6 xe liên hoàn trên đường cao tốc. Viên cảnh sát bị thương nhẹ và đã rời khỏi bệnh viện. Người đi ô tô màu đen không bị thương. Trận mưa đổ xuống thủ đô New Delhi, Ấn Độ hôm 3 tháng 12 đã cuốn trôi bớt bụi bẩn, giảm đi phần nào tình trạng ô nhiễm bủa vây thành phố trong thời gian qua. Nhiều người dân cho biết họ cảm thấy nhẹ nhõm hơn dù chất lượng không khí ghi nhận tại đây vẫn đang ở mức nguy hiểm. Một người dân New Delhi ra đường tập thể dục buổi sáng chia sẻ, trước đây tôi thường cảm thấy khó thở, nhưng hôm nay cảm thấy đã đỡ hơn nhiều, tình trạng ô nhiễm đã được cải thiện một chút. Từ ngày 3 tháng 12, thủ đô Ấn Độ đã ban hành lệnh đóng cửa trường học cho đến khi có thông báo mới. Động thái này được đưa ra sau khi tòa án tối cao nước này chỉ trích gay gắt sự mạo hiểm của chính quyền thành phố khi mở cửa các cơ sở giáo dục trở lại, mặc dù chất lượng không khí đang rất kém. Vốn được biết đến là thủ đô ô nhiễm nhất thế giới, bầu trời vào đông tại New Delhi bị phủ kín khí độc thường niên, nhiệt độ thấp và tốc độ gió giảm dẫn đến sương mù dày đặc gây tích tụ chất ô nhiễm từ các phương tiện giao thông, các ngành công nghiệp. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.